Tận thế ập đến, thế giới biến đổi, con người đột biến thành zombie. Trước sự tàn phá và lây nhiễm, nhân loại buộc phải sống sót trên những đoàn tàu bí ẩn, và hắn, một thằng ất ở trong số đó đã được xuyên không đến đây. Chào mừng đến với Hậu Tận Thế, người anh em. Sau khi kiểm tra các toa tàu, hắn trở lại đầu tàu. Đầu tàu khá nhỏ, chỉ rộng 3 mét, dài 7 mét, nhỏ hơn nhiều so với toa xe. Đầu máy chiếm 4 mét, để lại không gian bên trong rất hạn chế, nhỏ hơn hẳn toa nô lệ. Cuối đầu tàu là một cánh cửa thép chắc chắn, độ bền vượt trội so với lớp sắt mỏng của toa xe. Chỉ trưởng tàu mới có quyền mở cánh cửa này. Điều khiển đoàn tàu rất đơn giản, chỉ cần đứng trong khoang điều khiển và dùng ý nghĩ. Khoang điều khiển rộng khoảng 12 mét vuông, bao quanh bởi cửa kính trong suốt, cho phép quan sát rõ ràng bên ngoài. Trên bảng điều khiển có nhiều nút. Hắn nhấn nút bảng đoàn tàu, màn hình bên cạnh hiển thị thông tin chi tiết, tên đoàn tàu, chưa đặt, đẳng cấp, cấp 1, linh kiện, lò luyện kim cấp 1, số lượng toa xe, chưa có, đơn vị khoáng thạch, chưa có. Điều kiện nâng cấp, sở hữu 4 toa tàu, hoàn thành 7 linh kiện bắt buộc, nâng cấp đầu tàu lên cấp 2 và tiêu tốn 5.000 đơn vị quặng sắt cấp 1. Nút thành viên đoàn tàu cho phép trưởng tàu quản lý danh sách thành viên, trong đó có chức năng bổ nhiệm và cấp quyền cho thành viên đoàn tàu. Bổ nhiệm thì bao gồm các cấp bậc như trưởng tàu, phó tàu, nhân viên, còn cấp quyền thì cho phép thành viên quyền sử dụng súng ngắn hoặc các loại súng máy hạng nặng. Ngoài ra, còn có một quy tắc, vũ khí được sản xuất từ dây chuyền trên tàu sẽ không thể dùng để chống lại trưởng tàu hoặc phó tàu, và trưởng tàu nắm quyền kiểm soát tuyệt đối. Nút linh kiện thì hiển thị một danh sách linh kiện có thể chế tạo được, kèm theo đó là tài nguyên cần thiết. Linh kiện được chia thành 2 loại, bắt buộc và tùy chọn. Tổng cộng có 13 linh kiện, trong đó 7 linh kiện màu xanh lá là bắt buộc, 6 linh kiện màu trắng còn lại là tùy chọn. Hắn nhận ra mình nhầm, không phải 13 mà là 14 linh kiện. Phía dưới cùng còn hiển thị một linh kiện màu đỏ. Tên, dụng cụ thay đổi bánh xe, đẳng cấp, cấp 1. Hiệu quả, mở một không gian chứa 2 bộ bánh xe trên mỗi toa xe, cho phép hoán đổi tự do giữa các bánh xe. Yêu cầu, cần 100 đơn vị quặng sắt, dù trông nhìn hơi đơn giản, nhưng linh kiện này lại rất hữu ích. Vì đoàn tàu có rất nhiều loại bánh xe, mà mỗi loại thì phù hợp với một địa hình khác nhau. Với dụng cụ này, hắn có thể chế tạo 3 bộ bánh xe, hoán đổi linh hoạt mà không làm chậm tốc độ đoàn tàu, giúp đoàn tàu dễ dàng vượt qua các môi trường nguy hiểm mà không cần dừng lại. Mỗi linh kiện đều có video minh họa, chẳng hạn như hiện tại, đoàn tàu đang dùng bánh xe xích, thì khi dụng cụ được kích hoạt, bánh xe lửa sẽ thò ra từ bên cạnh và thay thế bánh xe xích ngay sau khi chạm đất. Quá trình sẽ được hoàn thành mà không cần dừng tàu. Thông thường, thay bánh xe phải dừng tàu và để thợ thay bằng tay, mất rất nhiều thời gian. Mà trên Hoang Nguyên, thời gian là thứ rất xa xỉ. Xem danh sách 13 linh kiện còn lại, hắn quyết định ưu tiên thu thập khoáng sản để kiểm kê tài nguyên. Và hắn cần chế tạo một toa nhà kho để chứa đám nô lệ, sau đó dùng lò luyện kim xử lý các toa tàu đã bị hỏng. Đúng lúc này, hình xăm trên tay hắn nóng lên, báo hiệu một nhiệm vụ trưởng tàu tân thủ nữa đã hoàn thành. Không chần chừ, hắn đứng ở lối vào đầu tàu, liếc nhìn toa nô lệ số 7 ở phía xa. Thấy mọi thứ yên ắng, hắn yên tâm đưa tay mở bảng hệ thống để kiểm tra. Một bảng thông tin trong suốt hiện lên, nhiệm vụ trưởng tàu tân thủ 1, sở hữu một đoàn tàu trong 3 tháng. Đã hoàn thành, thời gian hoàn thành, chưa tới 1 ngày. Phần thưởng, bản thiết kế dây chuyền sản xuất súng trường đột kích cộng 1, nhìn phần thưởng, hắn nhếch môi cười. Súng trường đột kích hoàn toàn tự động, vượt xa súng ngắn về uy lực, tầm bắn, độ chính xác và khả năng áp chế. Theo quy tắc đoàn tàu, vũ khí từ dây chuyền trên tàu không thể gây hại cho trưởng tàu hoặc phó tàu, nên hắn yên tâm giao vũ khí cho tay chân. Tuy nhiên, dây chuyền sản xuất phải do chính trưởng tàu chế tạo, còn dây chuyền sản xuất từ tàu khác thì quy tắc này vô dụng. Tên bản thiết kế, dây chuyền sản xuất súng trường đột kích, phẩm cấp, xanh lá. Trên bảng điều khiển, ngoài các nút trên, còn có quy tắc đoàn tàu. Nhấn vào, màn hình hiển thị các quy tắc cơ bản dành cho trưởng tàu. Trong đó, phẩm cấp linh kiện được giải thích từ thấp đến cao, trắng, lục, vàng, lam, tím, đỏ, vàng, hồng, đa sắc, màu trắng là thấp nhất. Với đoàn tàu cấp 1, trong 14 linh kiện, 6 linh kiện màu trắng tùy chọn gồm giường đơn, 1 đơn vị gỗ, tủ lạnh, 100 đơn vị gỗ, dây chuyền sản xuất Coca-Cola, 100 bình nước khoáng, dây chuyền sản xuất bánh mì mốc, 100 bánh mì mốc, kính viễn vọng, 10 đơn vị quặng sắt, dây chuyền sản xuất bánh bao, 100 bánh bao. Còn lại 7 cái cấp bậc xanh lá bao gồm tấm lọc nước, 100 đơn vị quặng sắt, bánh xe lửa, 500 đơn vị quặng sắt, toa xe thép bọc giáp, 1.000 đơn vị quặng sắt, hệ thống đường điện, 10 đơn vị quặng đồng, máy phát điện, 100 đơn vị quặng đồng, dây chuyền sản xuất cuốc, 100 đơn vị gỗ, dây chuyền sản xuất rìu, 100 đơn vị quặng sắt. Đạt nghiên cứu kỹ lưỡng,
kết luận rằng đoàn tàu gần như tự cung tự cấp, như một nơi trú ẩn di động. Về dây chuyền sản xuất bánh mì mốc, dù cần 100 bánh mì mốc và nghe có vẻ kỳ lạ, hắn vẫn chấp nhận. Dù sao, đào mỏ ở tận thế đã là điều phi lý. Tiếp theo, hắn cần kiểm kê tài nguyên và quyết định linh kiện nào chế tạo trước. Hắn nạp đầy đạn vào súng ngắn, lấy thêm 4 băng đạn từ các khẩu súng khác rồi bước ra khỏi khoang điều khiển, hướng về toa nô lệ số 7. Gần toa nô lệ, mọi thứ diễn ra khá yên ổn. Từng nô lệ ngoan ngoãn giao nộp quặng sắt, xếp thành những đống nhỏ ngay ngắn trên sàn. Đại ca, em vừa kiểm kê xong, tổng cộng có 356 cục quặng sắt. Tốt lắm. Thư giãn đi, tao có tin vui cho tụi mày, một đoàn tàu không thể thiếu tay sai. Trong 3 ngày tới, tao sẽ kiểm tra tụi bay. 10 người xuất sắc nhất sẽ được làm tay sai cho tao. Khi làm tay sai sẽ được ưu tiên nhận vũ khí trước và được phân phối đồ ăn ngon hơn. Và giờ, tất cả lập tức đến các toa tàu bỏ hoang, thu gom hết khoáng sản và tài nguyên lại đây. Nhớ rõ, mạng sống của tụi bay là tao cứu. Tao không cần lời cảm ơn, chỉ cần tụi bay hiểu một điều, tao cứu được thì tao cũng giết được. Ngay bây giờ, dọn dẹp hết các toa còn lại cho tao. Tụi bay không nghe rõ đại ca nói gì à? Nhấc cái chân lên lũ chết bầm. Từ trạng thái uể oải, họ bỗng hăng hái ùa ra, lao vào thu gom tài nguyên, chẳng màng máu me hay bụi bẩn trong những toa tàu bỏ hoang. Trong thành viên đoàn tàu có 4 chức vụ cơ bản: trưởng tàu, phó tàu, tuần cảnh và người sống sót. Chức vụ có thể tùy chỉnh thêm, nhưng cơ bản chỉ có 4 loại này. Tuần cảnh là tay sai, còn người sống sót thực chất là nô lệ. Gọi là người sống sót chỉ để dễ nghe hơn mà thôi. Hắn tuyên bố sẽ kiểm tra trong 3 ngày tới, nhưng thực tế, ngay đêm nay, hắn sẽ chọn 10 người làm tay sai cho đoàn tàu. Dù sao đi nữa, nhiệm vụ trưởng tàu tân thủ vẫn chưa hoàn thành, trong 3 tháng, sở hữu 3 tay sai và 10 nô lệ. Phần thưởng, chưa rõ. Bảo Hợi, dạ đại ca, có chuyện gì thế đại ca? Mày khỏi đi nhặt tài nguyên, tao đang thiếu một phó tàu và tao đã chọn mày. Là người đã từng làm phó tàu và đã có kinh nghiệm. Nên lát nữa, tao sẽ vào khoang điều khiển để bổ nhiệm chính thức và cấp quyền hạn cho mày. Sau này, hãy nhắc cho tao những điều cần chú ý khi làm trưởng tàu. Do đây là lần đầu tao làm trưởng tàu nên sẽ cần mày hỗ trợ nhiều. Dạ đại ca, em sẽ không làm anh thất vọng. À mà đại ca, trong đám nô lệ có 7, 8 cô gái gì đó. Hiện tại, họ trông lem luốc, quần áo rách rưới, dáng vẻ không rõ. Có cần lát nữa để họ tắm rửa sạch sẽ rồi đưa đến cho đại ca xem không? Không cần. Tình cảnh hiện tại vẫn còn nguy hiểm, an toàn cơ bản còn chưa đảm bảo, ai rảnh mà nghĩ đến mấy chuyện này. Trưởng tàu trước của mày thích mấy vụ này à? À thì, cũng đôi lúc thôi đại ca. Dẹp mấy vấn đề không liên quan ra một bên đi. Tập trung thu thập tài nguyên cho tao trước, rồi có chuyện gì tính sau. Vâng đại ca. Đám nô lệ đã thu gom xong tài nguyên, xếp gọn gàng sang một bên. Hắn vung tay ra hiệu cho họ chuyển tài nguyên đến gần khoang điều khiển, rồi bảo Bảo Hợi đi kiểm kê. Trong danh sách linh kiện cấp 1 có dây chuyền sản xuất bánh mì mốc, nhưng chẳng có dây chuyền sản xuất nước lọc trộn cát. Nghĩa là đoàn tàu cũ rõ ràng có thể cung cấp nước sạch cho nô lệ, nhưng cố tình trộn cát vào. Hắn nhanh chóng hiểu ra, đây là một thủ đoạn tạo ra chênh lệch giai cấp nhân tạo. Tay sai được cảm giác vượt trội, còn nô lệ tầng dưới thì có động lực phấn đấu vươn lên. Mâu thuẫn giữa hai bên giúp giảm xung đột trực tiếp giữa trưởng tàu và nô lệ, giữ cho đoàn tàu luôn ổn định. Sau một hồi suy nghĩ, hắn liếc nhìn về phía chân trời. Giữa vùng hoang nguyên, không còn bóng dáng thi chiều nào, chỉ còn vài trăm xác sống rải rác xung quanh. Hắn hơi ngạc nhiên khi thấy đám xác sống không ăn thịt đồng loại. Sau khi trở thành trưởng tàu, hắn nhận ra mọi thứ đều cần quặng sắt. Hắn quyết định lát nữa sẽ quay lại mỏ quặng để tiếp tục đào. Đại ca, tài nguyên đã kiểm kê xong, đạn súng máy hạng nặng cấp 1 12,7 mm, 400 viên. Đạn súng ngắn cấp 19 mm, 200 viên, súng ngắn 12 khẩu, súng máy hạng nặng 1 khẩu. Tổng tài nguyên 1.500 đơn vị quặng sắt, 120 đơn vị quặng đồng, 100 đơn vị gỗ. Thực phẩm 600 ổ bánh mì, 300 chai nước, 100 bánh bao, 80 bao cải bẹ. Đạt gật đầu hài lòng, danh sách này rõ ràng, trực quan. Quan trọng hơn, số súng ngắn hắn kiểm kê trước đó khớp với số liệu của Bảo Hợi. Nếu không, giờ này Bảo Hợi có lẽ đã nằm trong vũng máu.